Bệnh xương khớp là gì? Những loại bệnh thường gặp nhất. Đau nhức, tê mỏi, vận động khó khăn, vân là những triệu chứng thường gặp của bệnh xương khớp. Nếu không chữa trị sớm và đúng cách, bệnh nhân có thể đối mặt với những biến chứng nguy hiểm, thậm chí bại liệt suốt đời. Việc hiểu rõ nguyên nhân, triệu chứng và lựa chọn được cách điều trị hiệu quả là điều vô cùng quan trọng, giúp bạn có một cuộc sống khỏe mạnh. Bệnh xương khớp là một trong những căn bệnh phổ biến nhất thế giới và đang có xu hướng trẻ hóa. Tổ chức Y tế Thế giới WHO gọi giai đoạn 2011 đến 2020 là thập niên xương và khớp do số lượng người bệnh tăng cao. Đau nhức xương khớp bao gồm trên 200 loại bệnh khác nhau. Các bệnh cơ xương khớp phổ biến thường gặp gồm: viêm khớp là tình trạng sụn khớp mòn, vỡ hoặc viêm nhiễm, bệnh thường xảy ra ở khớp gối, háng, cổ tay, ngón tay. Thoái hóa khớp là hiện tượng lão hóa, tổn thương, bào mòn sụn khớp hoặc sụn cột sống, lượng dịch nhầy ít đi, không đủ bôi trơn khiến khớp bị khô. Đau nhức, bệnh thường diễn ra ở các vị trí như khớp gối, háng cột sống cổ, lưng. Thoát vị đĩa đệm nằm ở vị trí giữa hai đốt sống. Khi bị thoát vị, các nhân nhầy trong đĩa đệm sẽ thoát ra ngoài, lệch ra khỏi vị trí bình thường, chèn ép dây thần kinh cột sống gây cơn đau nhức. Viêm khớp dạng thấp, thấp khớp là bệnh viêm mãn tính, xảy ra khi hệ thống miễn dịch nhầm lẫn tấn công các mô cơ. Viêm khớp dạng thấp ảnh hưởng đến niêm mạc của các khớp, gây sưng đau. Đau thần kinh tọa, còn gọi là đau dây thần kinh hông to, gây ra cơn đau dọc theo đường đi của dây thần kinh tọa, đau từ thắt lưng đến gót chân. Vôi hóa cột sống là tình trạng canxi lắng đọng trên các dây chằng bám vào đốt sống, mấu xương hay mấu ngang của cột sống. Loãng xương, xốp xương hay giòn xương là hiện tượng xương bị mỏng và yếu dần, dễ bị tổn thương và gãy. Ngoài ra, mọi người còn dễ mắc một số bệnh xương khớp khác như đau vai gáy, gai cột sống, khô khớp, tràn dịch khớp, vân. Nguyên nhân đau nhức xương khớp phổ biến nhất. Theo các chuyên gia, đau nhức xương khớp xảy ra do một số nguyên nhân chủ yếu dưới đây. Do tuổi tác, cơ thể con người lão hóa khi về già, lượng máu và dịch nhầy nuôi khớp ít dần, khiến xương khớp bị bào mòn và yếu đi. Chế độ dinh dưỡng, người bệnh ăn uống không đủ chất, dẫn đến thiếu hụt canxi và dinh dưỡng nuôi xương khớp. Do vận động, những người làm công việc nặng hoặc tập thể thao quá sức tạo áp lực và gây tổn thương xương khớp. Do bẩm sinh, nhiều người sinh ra đã có cấu tạo dây chằng lỏng lẻo, trục khớp không cân xứng. Bệnh theo giới tính, theo thống kê, tỷ lệ nữ giới mắc bệnh xương khớp thường cao hơn nam giới. Rối loạn chuyển hóa, thiếu máu ở vùng cột sống, rối loạn tuần hoàn hoặc sự kéo giãn dây thần kinh quá mức gây rối loạn chức năng của các dây thần kinh, khiến gân cơ co rút, đau cục bộ. Do chấn thương, xương khớp bị tổn thương do tai nạn giao thông, tai nạn lao động hoặc chấn thương trong quá trình luyện tập thể thao. Thừa cân, béo phì, trọng lượng cơ, thể lớn gây áp lực lên xương khớp, lâu ngày dẫn tới tổn thương. Do di truyền, những người sinh ra trong gia đình có cha mẹ, ông bà mắc bệnh xương khớp thì có nguy cơ bị bệnh cao hơn bình thường. Do nhiễm vi khuẩn, virus, nhiều người bị đau nhức xương khớp, nhất là thấp khớp sau khi mắc các bệnh viêm họng, viêm xoang do nhiễm khuẩn. Triệu chứng bệnh xương khớp dễ phát hiện. Người bị bệnh xương khớp thường có những dấu hiệu sau. Đau nhức tại vùng xương, khớp bị tổn thương, tùy theo mức độ bệnh mà, cơn đau âm ỉ hoặc dữ dội, có khi nhói như điện giật. Cơn đau tăng khi vận động hoặc di chuyển, giảm khi nghỉ ngơi và massage. Cơn đau lan sang vùng xung quanh, gây ra nhức mỏi. Người bệnh có hiện tượng cứng khớp vào buổi sáng khi ngủ dậy. Sưng đỏ, nóng vùng khớp bị viêm hoặc tổn thương. Tê bì tay chân, vận động khó khăn. Những bệnh nhân bị thoái hóa cột sống có thể bị thiếu máu não, rối loạn tuần hoàn não. Một số người bệnh có biểu hiện thay đổi dáng đi. Triệu chứng khác, mệt mỏi, sốt nhẹ, chóng, mặt, vân. Đau nhức xương khớp có nguy hiểm không? Theo chuyên gia xương khớp Đông y gia truyền Tấn Khang, các bệnh về cơ xương khớp nếu không được chữa trị kịp thời sẽ gây biến chứng nguy hiểm, ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe. Người bệnh có thể bị giảm khả năng vận động, tăng nguy cơ mắc bệnh về tim, thận, biến dạng khớp, theo cơ nghiêm trọng hơn là bại liệt suốt đời. Do đó, khi có các triệu chứng đau nhức xương khớp, người bệnh nên đến ngay cơ sở y tế để thăm khám, xác định nguyên nhân và có hướng xử lý phù hợp. Người bị đau xương khớp kiêng ăn gì? Việc kiêng khem có vai trò quan trọng trong điều trị bệnh và quá trình phục hồi. Để bệnh mau khỏi, không tái phát, người bệnh xương khớp nên kiêng một số thực phẩm sau. Kiêng thịt đỏ, thịt bò, thịt cừu. Những thực phẩm này có lượng phosphor và axit uric cao, làm tăng mức độ viêm nhiễm. Nội tạng động vật, đây là loại thực phẩm chứa nhiều phosphor, khi hấp thụ vào cơ thể sẽ gây mất canxi, làm cho xương yếu dần và dễ bị viêm. Thực phẩm chứa nhiều chất béo bão hòa, đồ ăn chiên xào, mỡ động vật, đồ ăn nhanh làm tăng phản ứng viêm và đau nhức. Kiêng ăn muối, đường và đồ ngọt vì những thực phẩm này có thể ngăn chặn cơ thể hấp thụ canxi. Tránh xa thuốc lá, cà phê, bia, rượu, đồ uống có cồn, chất kích thích. Không nên ăn các thực phẩm nhiều axit oxalic như củ cải, mận.
Bên cạnh những đồ ăn nên kiêng, người bệnh nên chú ý bổ sung những loại thực phẩm tốt cho xương khớp như thực phẩm giàu omega 3, cá hồi, cá ngừ, thực phẩm chứa nhiều canxi, xương ống, sữa, rau xanh, trái cây và củ có màu vàng, thực phẩm giàu vitamin C, D. Các bài tập dành cho bệnh nhân xương khớp. Luyện tập thể dục thường xuyên và đúng cách giúp người bệnh bớt co cứng cơ, vận động linh hoạt và hỗ trợ chữa bệnh hiệu quả. Thông thường, những bài thể dục sẽ thực hiện song song với phương pháp điều trị. Dưới đây là một số bài tập đơn giản nhưng hiệu quả dành cho người bệnh xương khớp. Đi bộ. Bệnh nhân nên đi bộ nhẹ nhàng mỗi ngày 20 đến 30 phút, giúp khớp vận động linh hoạt. Tuy nhiên, những người bị thoái hóa khớp hoặc viêm khớp gối nặng hoặc có vấn đề ở mắt cá chân thì không nên đi bộ. Lưu ý, khi đi bộ, người bệnh nên giữ dáng người thẳng, thoải mái, không nên quá gắng sức. Trong quá trình tập luyện nếu thấy bị đau nhức xương khớp thì nên dừng lại nghỉ ngơi và tham khảo ý kiến bác sĩ. Bài tập yoga tư thế con mèo. Bắt đầu với tư thế quỳ đầu gối và chống hai tay xuống như một cái bàn. Đầu gối, chân và cánh tay mở rộng bằng chiều rộng của hông, vai. Khi hít vào, bạn cúi đầu đưa cằm về phía ngực, mắt nhìn rốn, cong lưng hướng lên và siết cơ hông, mu bàn chân úp xuống sàn. Từ từ thở ra, dựng bàn chân, ngửa đầu, mắt nhìn thẳng, võng lưng xuống. Luân phiên giữa hai tư thế trên từ 5 đến 6 lần. Chú ý hít thật sâu và thở ra thật chậm. Bài tập này rất tốt cho bệnh nhân mắc các bệnh đau nhức vùng thắt lưng, giúp thư giãn cơ khớp, giảm đau. Bài tập gập gối. Bài tập này khuyên dùng cho bệnh nhân bị thoái hóa, viêm khớp gối, giúp giảm đau nhức và tăng cường khả năng vận động. Để thực hiện, bạn nằm thẳng trên sàn, giường hay thảm tập, chống hai chân lên mặt sàn, từ từ gập gối trái về phía ngực, nâng đầu và cổ dậy để ép sát cằm vào đầu gối, duỗi chân trái ra về vị trí ban đầu sau đó đổ chân phải. Bài tập tư thế vặn mình. Bài tập đơn giản này rất tốt cho người mắc bệnh cột sống lưng, đau lưng, giúp giảm nhức mỏi và tăng cường độ chắc khỏe của cột sống. Để thực hiện, bạn nằm thẳng trên sàn nhà, giường hay thảm tập, giữ đầu gối gập 90 độ, bàn chân trống xuống sàn, tay bắt chéo sau gáy. Sau đó, bắt chéo chân trái sang bên chân phải, ép đầu gối chân phải vào thành giường, giữ 15 giây rồi đổ chân. Thực hiện bài tập từ 10 đến 15 lần mỗi ngày. Ngoài ra, người bệnh có thể thực hiện một số môn thể thao, bài tập sau: bơi lội, tập dưỡng sinh, tập sức mạnh của từng nhóm cơ. Chú ý, luyện tập vừa sức, nên chia nhỏ thời gian tập. Trong quá trình tập luyện nếu thấy đau phải dừng ngay và massage nhẹ nhàng. Tốt nhất bệnh nhân nên hỏi ý kiến bác sĩ trước khi tập luyện để được tư vấn bài tập phù hợp với tình trạng bệnh của mình. Những cách chữa bệnh xương khớp phổ biến. Bệnh xương khớp dễ mắc nhưng khó điều trị dứt điểm. Các phương pháp hiện nay chỉ giúp giảm đau và phục hồi vận động. Tuy nhiên, nếu phát hiện sớm và điều trị đúng cách, bệnh có thể được cải thiện đến 80-90. Đối với bệnh xương khớp, ngoài việc khám lâm sàng, người bệnh sẽ được bác sĩ chỉ định xét nghiệm máu, yếu tố viêm hoặc xét nghiệm miễn dịch, đồng thời chẩn đoán bằng hình ảnh, chụp X-quang, MRI, siêu âm. Hiện nay, có 3 cách chữa trị bệnh cơ xương khớp phổ biến được nhiều người áp dụng gồm Tây y, Đông y và dân gian. Dưới đây là thông tin chi tiết về các biện pháp được chuyên gia Đông y gia truyền Tấn Khang chỉ ra. Chữa bệnh xương khớp bằng bài thuốc dân gian. Trong dân gian lưu truyền một số bài thuốc chữa bệnh xương khớp từ thảo dược tự nhiên quen thuộc, có sẵn trong vườn nhà như lá lốt, ngải cứu trắng, cà tím, cỏ trinh nữ, gừng, đu đủ, mật ong. Bài thuốc từ lá lốt: phơi khô 1 nắm lá lốt, sau đó cho vào nồi cùng 2 bát nước, đun cho đến khi nước còn 1/2 bát, uống khi nước còn ấm, sử dụng hàng ngày sau bữa ăn tối. Lá ngải cứu trắng: rửa sạch 1 nắm lá ngải cứu, cho vào chảo rang nóng cùng một chút muối hột, để hỗn hợp vào miếng vải mỏng, sau đó đắp lên vùng xương khớp tổn thương. Rễ cây trinh nữ: rửa sạch rễ cây, thái mỏng, tẩm rượu và cho vào nồi sắc cùng 400 ml nước, đun đến khi nước còn 100 ml thì ngưng, uống hỗn hợp ngày 2 lần. Chữa đau nhức xương khớp bằng mẹo. Dân gian có ưu điểm an toàn, lành tính, nguyên liệu rẻ, dễ kiếm và thực hiện đơn giản. Tuy nhiên, cách chữa này chỉ phù hợp với một số bệnh xương khớp ở giai đoạn nhẹ do sử dụng thảo dược đơn lẻ. Mặt khác, phương pháp này hiệu quả thấp, bệnh dễ tái phát và trở nặng. Vì vậy, khi áp dụng mẹo chữa bệnh tại nhà mà tình trạng đau nhức không thuyên giảm hoặc chỉ giảm nhẹ rồi nhanh chóng tái phát, người bệnh cần sớm thăm khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa để được xác định tình trạng bệnh và tư vấn phương pháp hiệu quả hơn. Điều trị xương khớp bằng Tây y. Tùy theo mức độ nặng nhẹ của bệnh mà mọi người có thể lựa chọn một trong các biện pháp Tây y sau. Điều trị bằng thuốc. Với những trường hợp cấp tính, các bác sĩ sẽ kê đơn kết hợp một số loại thuốc đặc trị bệnh xương khớp sau. Thuốc giảm đau: acetaminophen, paracetamol, thuốc corticosteroid, zenisolone, dexamethasone, methylzenisolone, thuốc kháng viêm không steroid, ibuprofen, lecosi, tizocicam, naproxen, thuốc giãn cơ, zecontra, Miona, Mizoca. Vitamin nhóm B. Thuốc Tây y có ưu điểm giảm đau nhanh, tiện lợi sử dụng.
Tuy nhiên thuốc dễ gây tác dụng phụ như đau dạ dày, chóng mặt, mệt mỏi, suy thận. Nếu lạm dụng có thể gây nhờn thuốc. Do đó, thuốc tân dược chỉ được kê ngắn ngày và có sự chỉ định của bác sĩ chuyên khoa. Vật lý trị liệu. Vật lý trị liệu là phương pháp sử dụng các yếu tố vật lý tác động lên cơ xương khớp, giúp người bệnh giảm đau và phục hồi vận động. Một số biện pháp vật lý trị liệu phổ biến hiện nay gồm chườm nóng, chiếu laser, tia hồng ngoại, sóng ngắn trị liệu, sóng siêu âm, điện nhiệt. Phẫu thuật. Với những trường hợp bị bệnh xương khớp nặng, bác sĩ có thể chỉ định thực hiện phẫu thuật, có thể kể đến một số phương pháp phẫu thuật phổ biến như mổ nội soi, thay khớp nhân tạo, mổ đĩa đệm, cắt xương sườn trục. Tuy nhiên, biện pháp này không được khuyến khích bởi chi phí tốn kém và rủi ro cao. Người bệnh có thể bị nhiễm trùng, chảy máu sau mổ, bệnh vẫn có khả năng tái phát trở lại. Chữa xương, khớp bằng Đông y. Y học cổ truyền là phương pháp được nhiều bệnh nhân tìm đến khi việc điều trị bằng Tây y không có hiệu quả. Để chữa bệnh xương khớp, Đông y sử dụng các bài thuốc từ thảo dược, kết hợp với châm cứu, bấm huyệt. Bài thuốc Đông y dành cho bệnh nhân xương khớp. Các bài thuốc Đông y chữa bệnh xương khớp kết hợp nhiều loại thảo dược tự nhiên được sơ chế, cân đo đong đếm theo tỷ lệ phù hợp. Thuốc có tác dụng diệt trừ căn nguyên gây bệnh, mạnh gân cốt, phục hồi xương khớp bị tổn thương, đồng thời nâng cao chức năng tạng phủ, tăng cường sức đề kháng để phòng ngừa tái phát. Thuốc Đông y gồm thuốc nam, sử dụng nguyên liệu trong nước và thuốc bắc, các bài thuốc có nguồn gốc từ Trung Quốc. Trong đó thuốc nam được tin tưởng sử dụng hơn vì phù hợp với cơ địa người Việt. Các loại cây thuốc nam thường sử dụng trong các bài thuốc chữa xương khớp gồm dây đau xương, phòng phong, vương cốt đằng, diệp hạ châu, tơ hồng xanh. Thuốc Đông y có ưu điểm an toàn, không gây tác dụng phụ, hiệu quả cao và lâu dài. Tuy nhiên, người bệnh cần kiên trì sử dụng trong thời gian dài do thuốc phát huy tác dụng chậm. Châm cứu, bấm huyệt. Đây là phương pháp dùng tay và kim châm tác động vào các huyệt đạo, dây thần kinh xung quanh vùng xương khớp tổn thương, giúp giảm đau, giảm viêm, thông kinh hoạt lạc, lưu thông khí huyết, cải thiện chức năng vận động. Thông thường, châm cứu, xoa bóp, bấm huyệt sẽ được sử dụng kèm với bài thuốc Đông y để mang lại hiệu quả tối ưu. Hiện nay, trên thị trường có nhiều bài thuốc, nhà thuốc Đông y điều trị bệnh xương khớp. Trong đó, nhà thuốc Đông y Gia truyền Tấn Khang là một trong số những địa chỉ uy tín được nhiều bệnh nhân tin tưởng, giới chuyên môn đánh giá cao. Bài thuốc bí truyền Đông y Gia truyền Tấn Khang là giải pháp chữa đau nhức xương khớp hiệu quả là sự kết hợp 4 trong 1 của 4 bài thuốc nam sau. Bài thuốc đặc trị đau nhức xương khớp, thành phần gồm 20 đến 30 vị thuốc nam như phòng phong, dây đau xương, vương cốt đằng, tơ hồng xanh, trì mẫu. Tác dụng chính là khu phong, tán hàn, trừ thấp, lưu thông khí huyết kinh lạc, giảm đau chống viêm, phục hồi xương khớp. Bài thuốc hoạt huyết bổ thận, bao gồm các dược liệu hạnh phúc, xích đồng, gắm, cành sung, nhân trần, cà gai, bồ công anh. Tác dụng chính là bổ thận, giải độc, hoạt huyết, lợi tiểu, ích tủy, dưỡng huyết, mạnh gân cốt, tăng sức đề kháng. Bài thuốc bổ gan giải độc, thành phần gồm kim ngân cành, sải đất, bồ công anh, nhân trần, hạ khô thảo. Tác dụng đạt được gồm bổ gan, thanh nhiệt, giải độc, dưỡng huyết, tiêu viêm sưng, kích thích sản sinh dưỡng cháy tái tạo sụn khớp và dịch nhầy bảo vệ khớp, tăng độ bền, độ dẻo dai cho hệ cơ xương khớp. Bài thuốc kiện tỳ ích tràng, gồm các dược liệu bạch thược, hoàng kỳ, đẳng sâm, bạch chuột, quế chi, mang lại tác dụng kiện tỳ tiêu thực, hành khí hóa ư, bổ gan thận, tăng cường chức năng hệ thống tiêu hóa, giúp đẩy lùi các triệu chứng đau bụng, tiêu chảy, táo bón, tăng khả năng hấp thụ dược chất của thuốc vào cơ thể, nhờ đó tăng hiệu quả điều trị bệnh. Với mong muốn bệnh nhân được sử dụng những loại dược liệu đúng, chất lượng tốt, Đông y Gia truyền Tấn Khang không chỉ là địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy, uy tín chất lượng mà còn cung cấp cho khách hàng những vị thuốc Đông y, thuốc nam, thuốc bắc đúng, chuẩn, đạt chất lượng cao. Các vị thuốc có trong tiêu chuẩn dược Việt Nam đều được y tế kiểm nghiệm đạt chất lượng tiêu chuẩn. Nếu thấy video mà Đông y Gia truyền Tấn Khang chia sẻ trên có ích, các bạn hãy chia sẻ trên Facebook và các trang mạng xã hội khác cho người thân và bạn bè mình cùng biết nhé. Cũng đừng quên nhấn like, share, bấm vào hình cái chuông và đăng ký kênh để ủng hộ người làm video. Chuyên gia Đông y Gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở các video sau.